Bây giờ bạn đã sẵn sàng để xem cách xây dựng một lớp của mạng Neuron tích chập. Hãy xem qua một ví dụ. Bạn đã thấy trong video trước cách lấy một khối 3 chiều và chập nó với, chẳng hạn, hai bộ lọc khác nhau để có được, trong ví dụ này, hai đầu ra 4 x 4 khác nhau. Vì vậy hãy nói rằng chập với bộ lọc đầu tiên cho đầu ra 4 x 4 đầu tiên này và chập với bộ lọc thứ hai này cho một đầu ra 4 x 4 khác. Điều cuối cùng để biến điều này thành một lớp mạng Neuron tích chập là đối với mỗi lớp này, chúng ta sẽ thêm một độ lệch. Vì vậy, đây sẽ là một số thực. Và với Python Broadcasting, bạn thêm cùng một số vào mỗi, bạn biết đấy, một trong 16 phần tử này, và sau đó áp dụng một phi tuyến tính để minh họa. Đây là một phi tuyến ELU, và điều này mang lại cho bạn một đầu ra 4 x 4 sau khi áp dụng độ lệch và phi tuyến. Và sau đó, đối với thứ này, ở phía dưới, bạn cũng thêm một số độ lệch khác. Một lần nữa, đây là một số thực. Vì vậy, bạn thêm cùng một số thực vào tất cả 16 số, và sau đó áp dụng một số phi tuyến, giả sử là phi tuyến LELU. Và điều này mang lại cho bạn một đầu ra 4 x 4 khác. Sau đó, giống như chúng ta đã làm trước đây, nếu bạn lấy cái này và xếp chồng lên nhau, như sau. Vì vậy, chúng kết thúc với một đầu ra 4 x 4 x 2. Sau đó phép tính này, nơi bạn đã đi từ 6 x 6 x 3 đến 4 x 4 x 4, đây là một lớp của mạng Neuron tích chập. Vì vậy, để ánh xạ điều này trở lại một lớp của 4 lan truyền trong một mạng Neuron tiêu chuẩn, trong một mạng Neuron không tích chập, hãy nhớ rằng một bước của lan truyền thuận là một cái gì đó như thế này, phải không? Z1 bằng W1 x A0, A0 cũng bằng X, phải không? Và cộng với B1. Và bạn áp dụng phi tuyến tính để có được A1. Đó là D của Z1. Vì vậy, đầu vào ở đây, trong phép loại suy này, đây là A0, đây là X thực sự. Và các bộ lọc ở đây hiển thị một hàng tương tự như W1. Và bạn nhớ trong quá trình chập, bạn đang lấy 27 số này, hoặc thực sự 27 x 2 vì bạn có hai bộ lọc. Chúng ta đang lấy tất cả những con số này và nhân chúng. Vì vậy, bạn thực sự đang tính toán một hàm tuyến tính để có được ma trận 4 x 4 này. Vì vậy, ma trận 4 x 4 đó, đầu ra của phép toán chập, đóng vai trò tương tự như W1 x A0. Đó thực sự có thể là đầu ra của 4 x 4 này, cũng như 4 x 4 đó. Và sau đó điều khác bạn làm là thêm độ lệch. Vậy điều này ở đây, trước khi áp dụng LELU, cái này đóng vai trò tương tự như Z, và sau đó cuối cùng bằng cách áp dụng phi tuyến, bạn biết đấy cái này, tôi đoán vậy. Vì vậy, đầu ra này, đúng đóng một vai trò, điều này thực sự trở thành kích hoạt của bạn ở lớp tiếp theo. Đây là cách bạn đi từ A0 đến A1. Đó là phép toán tuyến tính đầu tiên, và sau đó tích chập có tất cả những phép nhân này. Vì vậy, tích chập thực sự đang áp dụng phép toán tuyến tính, và bạn thêm độ lệch, và bạn áp dụng phép toán ELU, và bạn đã đi từ 6 x 6 x 3. Chiều A0 thông qua một lớp của mạng Neuron đến, tôi đoán, một chiều 4 x 4 x 2 A1. Vì vậy, 6 x 6 x 3 đã trải qua 4 x 4 x 2. Và đó là một lớp của mạng tích chập. Bây giờ, trong ví dụ này, chúng ta đã có hai bộ lọc. Vì vậy, chúng ta có, bạn biết đấy, hai đặc trưng, nếu bạn muốn. Đó là lý do tại sao chúng ta kết thúc với đầu ra 4 x 4 x 2. Nhưng nếu, ví dụ, thay vào đó chúng ta có 10 bộ lọc thay vì 2, thì chúng ta đã kết thúc với một khối lượng đầu ra 4 x 4 x 10 chiều, bởi vì chúng ta sẽ lấy 10 trong số các bản đồ này, không chỉ 2 trong số chúng.
và xếp chồng chúng lên để tạo thành một khối lượng đầu ra 4 x 4 x 10, và đó là A1. Vì vậy, để đảm bảo bạn hiểu điều này, hãy làm một bài tập. Giả sử bạn có 10 bộ lọc, không chỉ 2 bộ lọc, có kích thước 3 x 3 x 3 trong một lớp của mạng Neutron. Lớp này có bao nhiêu tham số? Chà, hãy tìm hiểu điều này. Mỗi bộ lọc là một khối 3 x 3 x 3, vì vậy 3 x 3 x 3. Vì vậy, mỗi bộ lọc có 27. Vì vậy, đó là 27 số cần học. Và sau đó, cộng với độ lệch. Vì vậy, đó là tham số B. Vì vậy, điều này mang lại cho bạn 28 tham số. Và sau đó, nếu bạn tưởng tượng rằng trên slide trước, bạn biết đấy, chúng ta đã vẽ 2 bộ lọc. Nhưng bây giờ nếu bạn tưởng tượng rằng bạn thực sự có 10 trong số này, 12, 10 trong số này, thì tổng cộng bạn sẽ có 28 x 10, vậy đó sẽ là 280 tham số. Lưu ý một điều tốt đẹp về điều này là cho dù hình ảnh đầu vào lớn đến đâu, hình ảnh đầu vào có thể là 1000 x 1000 hoặc 5000 x 5000, nhưng số lượng tham số bạn có vẫn cố định là 280. Và bạn có thể sử dụng 10 bộ lọc này để phát hiện các đặc trưng. Bạn biết đấy, các cạnh dọc, các cạnh ngang, có thể các đặc trưng khác ở bất cứ đâu, ngay cả trong một hình ảnh rất lớn với số lượng tham số rất nhỏ. Vì vậy, đây thực sự là một đặc tính của mạng Neutron tích chập khiến chúng ít bị quá khớp hơn. Bạn có thể Vì vậy, một khi bạn học được 10 bộ giò đặc trưng hoạt động, bạn có thể áp dụng điều này ngay cả với những hình ảnh rất lớn, và số lượng tham số, bạn biết đấy, vẫn cố định, và tương đối nhỏ là 280 trong ví dụ này. Được rồi. Vì vậy, để kết thúc video này, hãy tóm tắt ký hiệu mà chúng ta sẽ sử dụng để mô tả một lớp tích chập trong mạng Neutron tích chập. Vì vậy, lớp L là một lớp tích chập. Tôi sẽ sử dụng F viết trên dấu ngoặc vuông L để biểu thị kích thước bộ lọc. Vì vậy, trước đây chúng ta đã nói rằng các bộ lọc là F nhân F, và bây giờ chỉ số trên dấu ngoặc vuông L này chỉ biểu thị rằng đây là kích thước bộ lọc như một bộ lọc F nhân F trong lớp L. Và như thường lệ, chỉ số trên dấu ngoặc vuông L là ký hiệu chúng ta đang sử dụng để chỉ lớp L cụ thể. Sau đó, chúng ta sử dụng PL để biểu thị lượng phần đệm. Và một lần nữa, lượng phần đệm cũng có thể được chỉ định bằng cách nói rằng bạn muốn một tích chập hợp lệ, có nghĩa là không có phần đệm, hoặc một tích chập giống nhau, có nghĩa là bạn chọn phần đệm để kích thước đầu ra có cùng chiều cao và chiều rộng như kích thước đầu vào, và sau đó sẽ sử dụng SL để biểu thị bước nhảy. Bây giờ, đầu vào của lớp này sẽ là một số chiều. Nó sẽ là một số n nhân số kềnh trong lớp trước. Bây giờ, tôi sẽ sửa đổi ký hiệu này một chút. Tôi sẽ sử dụng chỉ số trên L trừ 1 vì đó là kích hoạt từ lớp trước. L trừ 1 nhân NC của L trừ 1. Và trong ví dụ cho đến nay, chúng ta chỉ sử dụng hình ảnh có cùng chiều cao và chiều rộng, nhưng trong trường hợp chiều cao và chiều rộng có thể khác nhau, tôi sẽ sử dụng chỉ số trên H và chỉ số trên W để biểu thị chiều cao và chiều rộng của đầu vào từ lớp trước. Vì vậy, trong lớp L, kích thước của khối sẽ là NH nhân NW nhân NC với chỉ số trên dấu ngoặc vuông. Chỉ là trong lớp L, đầu vào cho lớp này là những gì bạn có từ lớp trước. Đó là lý do tại sao bạn có L-1 ở đó. Và sau đó mạng Neutron, xin lỗi lớp này, và sau đó lớp này của mạng Neutron sẽ xuất ra, bản thân nó sẽ xuất ra một khối. Vì vậy, đó sẽ là NH của L nhân NW của L nhân NC của L. Đó sẽ là kích thước của đầu ra. Và vì trước đây chúng ta đã nói rằng kích thước khối lượng đầu ra, hoặc ít nhất là chiều cao và chiều rộng được cho bởi công thức này, bạn biết đấy. Cộng 2P trừ F trên S cộng 1, và sau đó lấy phần nguyên của nó, hoặc làm tròn xuống. Trong ký hiệu mới này, những gì chúng ta có là đầu ra khối trong lớp L sẽ là kích thước từ lớp trước cộng với phần đệm chúng ta đang sử dụng trong lớp L này, trừ đi kích thước bộ lọc chúng ta đang sử dụng trong lớp L này, vân vân.
Và về mặt kỹ thuật, điều này đúng với chiều cao. Vì vậy, chiều cao của khối lượng đầu ra được cho bởi điều này, và bạn có thể tính toán nó bằng công thức này ở bên phải, và điều tương tự cũng đúng với chiều rộng. Vì vậy, nếu bạn gạch bỏ h và thêm w vào, thì cùng một công thức với chiều cao hoặc chiều rộng được đưa vào hoạt động để tính toán chiều cao hoặc chiều rộng của khối lượng đầu ra. Vì vậy, đó là cách NHL-1 liên quan đến NHL và NWL-1 liên quan đến NWL. Bây giờ, còn số lượng kềnh thì sao? Những con số đó đến từ đâu? Hãy xem xét. Nếu khối lượng đầu ra có độ sâu này, thì chúng ta biết từ các ví dụ trước rằng nó bằng số lượng bộ lọc chúng ta có trong lớp đó, phải không? Vì vậy, chúng ta đã có 2 bộ lọc, khối lượng đầu ra là 4 x 4 x 2, là 2 chiều, và nếu bạn có 10 bộ lọc, thì khối lượng đầu ra là 4 x 4 x 10. Vì vậy, số lượng kềnh trong khối lượng đầu ra, đó chỉ là số lượng bộ lọc chúng ta đang sử dụng trong lớp này của mạng neuron. Tiếp theo, kích thước của mỗi bộ lọc thì sao? Chà, mỗi bộ lọc sẽ là FL x FL nhân một số khác, phải không? Vậy con số cuối cùng này là gì? Chà, chúng ta đã thấy rằng bạn cần chập một hình ảnh 6 x 6 x 3 với một bộ lọc 3 x 3 x 3. Và vì vậy, số lượng kềnh trong bộ lọc của bạn phải khớp với số lượng kênh trong đầu vào của bạn. Vì vậy, con số này phải khớp. Con số đó phải không? Đó là lý do tại sao mỗi bộ lọc sẽ là FL x FL x NCL-1. Và đầu ra của lớp này, sau khi áp dụng độ lệch và phi tuyến, sẽ là các kích hoạt của lớp này AL. Và chúng ta đã thấy rằng sẽ là chiều này, phải không? AL sẽ là một khối 3 chiều, là NHL x NWL x NCL. Và khi bạn đang sử dụng một triển khai được vector hóa, hoặc độ dốc theo lô của bạn, hoặc độ dốc theo lô nhỏ, thì bạn thực sự xuất ra AL. Đó là tập hợp của M kích hoạt nếu bạn có M ví dụ. Vì vậy, đó sẽ là M x NHL x NWL x NCL, phải không? Nếu giả sử bạn đang sử dụng độ dốc theo lô, trong các bài tập lập trình, đây sẽ là chiều, đây sẽ là thứ tự của các biến, và chúng ta có chỉ số, và các ví dụ huấn luyện trước, và sau đó là 3 biến này. Tiếp theo, còn trọng số hoặc tham số, hoặc loại tham số W thì sao? Chà, chúng ta đã thấy kích thước bộ lọc là gì, vì vậy các bộ lọc sẽ là FL x FL x NCL-1, nhưng đó là kích thước của một bộ lọc. Chúng ta có bao nhiêu bộ lọc? Chà, đây là tổng số bộ lọc. Vì vậy trọng số, thực sự là tất cả các bộ lọc được đặt cùng nhau, sẽ có kích thước được cho bởi số này nhân với tổng số bộ lọc, phải không? Số lượng cuối cùng là số lượng bộ lọc trong lớp L. Và cuối cùng, bạn có các tham số độ lệch, và bạn có một tham số độ lệch, một số thực cho mỗi bộ lọc. Vì vậy, bạn biết đấy, độ lệch sẽ có nhiều biến này. Nó chỉ là một vector có chiều này. Mặc dù sau này, chúng ta sẽ thấy rằng trong mã sẽ thuận tiện hơn khi biểu diễn nó dưới dạng một ma trận 4 chiều 1 x 1 x 1 x NC chiều, hoặc tensor 4 chiều. Vì vậy, tôi biết rằng có rất nhiều ký hiệu, và đây là quy ước tôi đã sử dụng cho phần lớn. Tôi chỉ muốn đề cập, trong trường hợp bạn tìm kiếm trực tuyến và xem mã nguồn mở, không có một quy ước tiêu chuẩn hoàn toàn phổ quát về thứ tự của chiều cao, chiều rộng và kênh. Vì vậy, nếu bạn xem mã nguồn trên GitHub hoặc đọc một số triển khai nguồn mở, bạn thấy rằng một số tác giả sử dụng thứ tự này thay thế, nơi bạn đặt kênh lên trước, và đôi khi bạn thấy thứ tự đó của các biến. Và trên thực tế, trong một số khung lập trình, thực sự trong nhiều khung lập trình, thực sự có một biến hoặc một tham số cho dù bạn muốn liệt kê số lượng kênh trước hay liệt kê số lượng kênh cuối cùng khi lập chỉ mục vào các khối này. Và tôi nghĩ rằng
Cả hai quy ước này đều hoạt động tốt, miễn là chúng nhất quán. Và thật không may, có lẽ đây không phải là... Và thật không may, có lẽ đây là một phần của ký hiệu mà không có sự đồng thuận trong các tài liệu học sâu. Nhưng tôi sẽ sử dụng quy ước này cho các video này, nơi chúng ta liệt kê chiều cao, và sau đó là chiều rộng, và sau đó là số kềnh bị mất. Vì vậy, tôi biết rằng đột nhiên có rất nhiều ký hiệu mới để giới thiệu, nhưng bạn đang nghĩ, chả có rất nhiều ký hiệu. Làm thế nào tôi cần phải nhớ tất cả những điều này? Đừng lo lắng về điều đó. Bạn không cần phải nhớ tất cả các ký hiệu này. Và thông qua các bài tập của tuần này, bạn sẽ quen thuộc hơn với nó vào thời điểm đó. Nhưng điểm chính tôi hy vọng bạn rút ra từ video này chỉ là cách một lớp của mạng Neuron tích chập hoạt động và các phép tính liên quan đến việc lấy các kích hoạt của một lớp và ánh xạ nó đến các kích hoạt của lớp tiếp theo. Và tiếp theo, bây giờ bạn đã biết cách một lớp của mạng Neuron tích chập hoạt động. Hãy xếp chồng một loạt các lớp này lại với nhau để thực sự tạo thành một mạng Neuron tích chập sâu hơn. Hãy chuyển sang video tiếp theo.